Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Hàn Lập đã trải qua 20 năm bế quan tại Lạc Vân Tông. Giờ đây, những nguyên liệu chuẩn bị cho việc đột phá Nguyên Anh đã hoàn tất. Giây phút chờ mong nhất của fan phàm nhân tu tiên sau 5 năm chờ đợi, rốt cuộc cũng chính thức bắt đầu. Sau khi luyện thành công Cửu Khúc Linh Sâm đan cộng với Tại Diện Quyết tầng thứ 4 đã luyện thành từ nhiều năm trước, kết hợp với Thanh Nguyên Kiếm Quyết tầng thứ 9 đại viên mãn, giờ đây, tu vi của Hàn Lập chính thức bước vào giai đoạn giả anh. Mọi thứ đã chuẩn bị xong, chỉ chờ thời cơ chín muồi, nhưng Hàn Lập không phải kẻ nóng vội, hắn không lập tức bế quan kết anh mà ngồi tĩnh tọa để cho dòng ký ức của cuộc đời mình trôi về. Từ thuở ấu thơ bên cha mẹ, những ngày vui đùa cùng tiểu muội, đến khi gia nhập Thất Huyền môn, gặp gỡ Lệ Phi Vũ và bước ngoặt định mệnh khi gặp Mạc Đại Phu, chính thức đặt chân lên con đường tu tiên đầy chông gai. Từng hình ảnh, từng kỷ niệm hiện về, khiến cho gương mặt vốn trầm ổn của Hàn Lập cũng biến ảo theo từng cảm xúc. 3 ngày sau, hắn mở mắt, vẻ mặt đã trở lại bình tĩnh. 1 tháng tiếp theo, hắn lẳng lặng lĩnh ngộ thiên địa chi đạo. Khi Hàn Lập mở mắt ra, cả thể xác, tinh thần và pháp lực đều đã ở trạng thái đỉnh cao hoàn mỹ nhất. Tâm cảnh của hắn đã được rèn luyện vững chắc thêm một tầng. Lúc này, Hàn Lập dặn dò Ngân Nguyệt lần cuối, bảo vệ cửa cho tốt, cho dù có sự tình gì cũng không được quấy nhiễu ta. Dứt lời, cánh cửa đá nặng nề hạ xuống, cấm chế được tầng tầng kích hoạt, một trận đại sự kinh thiên động địa sắp sửa bắt đầu. Cũng trong lúc này, trên bầu trời Lạc Vân Tông, Mộ Phái Linh đang ngự khí bay về phía Dược Viên, trong lòng đầy tâm sự. Nàng bị trưởng lão gia tộc ép cưới nên tâm trạng u ám vô cùng. Đang phi hành thì một cỗ áp lực vô hình đột nhiên ập xuống, linh khí trong trời đất bỗng nhiên hỗn loạn cuồng bạo, hình thành vô số dòng xoáy. Mộ Phái Linh lập tức bị cỗ áp lực kia ảnh hưởng, suýt chút nữa ngã khỏi pháp khí. Phát hiện dị tượng xuất phát từ phía Dược Viên, trong lòng nàng dâng lên một cảm xúc khó tả. Lúc này đây, bầu trời trong phạm vi hàng trăm dặm có vô số linh quang ngũ sắc hiện lên, khi tỏ khi mở, ẩn chứa thiên địa linh khí tinh thuần đến cực điểm. Cảnh tượng này trải rộng khắp khu vực, đẹp đẽ mà cũng đầy uy áp, không chỉ Mộ Phái Linh, hàng ngàn tu sĩ Lạc Vân Tông đều cảm nhận được sự dị biến kinh hoàng này. Tu sĩ trúc cơ kỳ thì thân thể khó chịu, còn đám luyện khí kỳ thì hô hấp khó khăn, sợ hãi đến tột độ. Cách đó không xa, Hỏa Long đồng tử đang ngồi uống trà cũng phải kinh hãi. Trên chủ phong của Lạc Vân Tông, hai vị tu sĩ Nguyên Anh kỳ duy nhất của tông môn là Trình Thiên Khôn và Lữ Lạc trưởng lão lập tức bị kinh động. Họ bay ra khỏi động phủ, nhìn về hướng dị tượng, sắc mặt đầy kinh ngạc. Lữ Lạc trưởng lão không dám tin vào mắt mình, ông nghi vấn hỏi: "Trình sư huynh, đây là có người đang ngưng kết Nguyên Anh sao?" Lão giả họ Trình ánh mắt sắc bén, trầm giọng nói: "Không sai, đích thực là Thiên Triệu kết anh, nhưng người này không phải người của Lạc Vân Tông chúng ta, kẻ nào to gan vậy, dám lẻn vào Vân Mộng Sơn để đột phá." Cả hai nhanh chóng phán đoán đây rất có thể là một tán tu và quyết định tạm thời đứng nhìn, không can thiệp, bởi họ hiểu rằng một tán tu có thể đi đến bước này tuyệt không phải là kẻ tầm thường. Nếu lôi kéo được về cho tông môn thì là chuyện tốt, còn nếu đắc tội, hậu quả sẽ khôn lường. Trong lúc các tu sĩ bên ngoài còn đang kinh nghi bất định, dị tượng trên không đã lên đến đỉnh điểm, mây ngũ sắc hội tụ, sấm sét nổi loạn, tạo thành một quang cầu khổng lồ chói mắt. Bất thình lình, một tiếng sét kinh thiên động địa vang lên, một cột sáng màu xanh từ trong sơn thạch nơi Hàn Lập bế quan bắn thẳng trên trời, nhập vào bên trong quang cầu. Chỉ thấy quang cầu co rút lại, ngưng tụ thành một viên châu trong suốt, ẩn chứa linh khí khổng lồ đáng sợ. Rồi phụp một tiếng, viên châu hóa thành một đám mây nhiều màu, trôi ngược vào trong sơn thạch, biến mất không dấu vết. Ngay sau đó, một tiếng rồng ngâm vang vọng cửu thiên, một quang ảnh hình người cao trăm trượng, toàn thân lấp lánh 4 màu linh quang hiện lên trên đỉnh núi. Uy áp của quang ảnh khiến tất cả các tu sĩ có mặt đều cảm thấy như bị Thái Sơn đè nặng, đến nỗi không thể thở nổi. Kẻ yếu thì đã quỳ rạp xuống đất. Sau đó khi đảo mắt nhìn một vòng, quang ảnh khổng lồ cười một tiếng rồi hóa thành tinh quang đầy trời, cứ thế tiêu tán đi. Bên trong tĩnh thất, trên đỉnh đầu Hàn Lập đang ngồi xếp bằng, một đứa trẻ sơ sinh, dung mạo giống hắn như đúc đang vui đùa, đó chính là Nguyên Anh vừa được cưng kết thành công. Một lát sau, Nguyên Anh bay trở vào cơ thể Hàn Lập, hắn từ từ mở mắt, trong đôi mắt sáng như sao, ẩn chứa một sức mạnh hoàn toàn mới lạ. Hàn Lập, sau hơn 200 năm tu luyện, cuối cùng đã chính thức bước vào hàng ngũ tu sĩ Nguyên Anh kỳ. Hắn không giấu nổi nét vui mừng, vừa ra khỏi tĩnh thất, Ngân Nguyệt đã lập tức cúi đầu thi lễ, giọng nói kính cẩn hơn bao giờ hết, chúc mừng chủ nhân kết thành Nguyên Anh. Lúc này, bên ngoài ngọn núi, đám đệ tử đã bị các trưởng lão kết đan kỳ xua đi. Những vị trưởng lão này, bao gồm cả lão giả họ Phùng và Tống Ngọc đang bàn tán sôi nổi, họ không khỏi liên tưởng đến Hàn Lập, kẻ từng gây bất ngờ tại thí kiếm đại hội. Mộ Phái Linh đứng trong đám đông, nghe được 2 chữ kết anh, trong lòng nàng chấn động tột độ, nàng không thể tin nổi người đó lại là Hàn Lập. Đúng lúc này, 2 vị lão tổ Nguyên Anh kỳ đã đến, họ ra lệnh cho mọi người rút lui, rồi đứng trước sơn thạch của Hàn Lập, khẽ hắng giọng, lão giả họ Trình lên tiếng nói: "Tại hạ Lạc Vân Tông Trình Thiên Khôn, chúc mừng đạo hữu kết thành Nguyên Anh, không biết lão phu và sư đệ có thể vào động phủ một chút không?"
Bên trong, Hàn Lập nghe thấy lời mời, nét mặt không đổi, hắn biết chuyện này sớm muộn cũng phải đối mặt, vậy là hắn ra lệnh cho Ngân Nguyệt ẩn đi, sau đó cất giọng ôn hòa đáp lại, đồng thời mở ra cấm chế. Hai vị lão tổ Lạc Vân Tông nhìn thấy trận pháp cấm chế lợi hại bên trong, không khỏi thầm kinh ngạc và có chút xấu hổ, bởi một động phủ như vậy tồn tại ngay trong địa bàn của mình mà họ không hề hay biết. Cứ thế, cuộc gặp gỡ giữa một tân tấn Nguyên Anh và hai vị lão tổ của Lạc Vân Tông chính thức bắt đầu. Đến đây thì cũng hết tập 156 Phàm Nhân Tu Tiên. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.